quý trong buổi sáng ngày hôm nay. Và ngay sau đây ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng kính mời quý vị sẽ cùng hướng cặp mắt thân thương của mình về phía sân khấu và cùng nổ một tràng pháo thật lớn, cùng đồng nhiệt chào đón bạn trẻ lên duyên chồng vợ. Và ngay lúc này đây, những nghi lễ lịch và sang trọng của gia đình chú rể Mạnh Cường đã được dâng lên để cùng xin giúp cô dâu thanh xuân của chúng ta trở về phía ngôi nhà trai thân yêu, cùng long trọng tổ chức buổi lễ thành hôn. Ban tổ chức chúng tôi xin phép được liên tục truyền tải thông điệp của tình yêu, cũng như đã làm cho ông tân bà hài, đã làm cho cô dâu và chú rể. Xin chào kính mời quý vị, chúng ta sẽ thật nhanh chân dạo bước cùng trở vào trong nhà, lựa chọn cho mình vị trí và chỗ ngồi ưng ý nhất để ban lễ tân của gia đình hôm nay được tiếp nước mời chào quý vị. Và thưa quý vị, với tấm lòng ngầm hổ mến khách yêu người của người dân Chí Linh Hải Dương, chúng tôi xin chào kính mời quý vị, chúng ta sẽ cùng lựa chọn cho mình những hàng ghế thật tuyệt vời và cùng tự nhiên uống nước xây trầu, cùng chứng kiến buổi lễ thành hôn, buổi lễ vu quy của cô dâu thanh xuân Danh Mai cùng với chú rể Mạnh Cường sẽ cùng long trọng giữa đằng ngày sau ít phút nữa. Trân trọng được quý chị này và trân trọng được cảm ơn. Và thưa quý vị, đoàn tiệp hồng thì tung cánh bay xa, bồng sông bồng rề hai nhà từ đây thuận lòng mong ước mong ngày hôm nay hết hạt tràn đầy niềm. Và quý vị dành một tràng pháo thật lớn để cùng cho đón cặp tân lang và tân gia nhân. Anh cho giảm nhạc. Kính thưa toàn thể các vị khách quý kính mến, khoảng cách giữa mảnh đất Hà Nội thủ đô yêu dấu cùng với mảnh đất thành phố Chí Linh của chúng tôi tuy không phải là quá gần nhưng cũng không phải là quá. Kính thưa toàn thể các vị khách quý kính mến, tình yêu là một món quà vô giá mà tạo hóa đã ban tặng cho con người chúng ta, và trong mỗi con người chúng ta sinh ra và lớn lên, ai cũng có một trái tim để yêu thương. Và trong mỗi con người chúng ta, ai cũng mong muốn tìm một lửa hạnh phúc của cuộc đời mình. Và ngày hôm nay, cô dâu thanh xuân lựa chọn được chú rể Mạnh Cường chính là một lửa trái tim yêu thương, một lửa hạnh phúc của cuộc đời mình. Đám cưới ngày hôm nay long trọng diễn ra cũng để minh chứng cho lời thề cao nhất của tình yêu. Và thưa quý vị, cưới hỏi có một nét văn hóa tuyệt vời của người dân Việt Nam được liên cảm cùng với một chút bùi đường, cũng bởi với một lý do duy nhất, đó chính là cùng về hưởng hơi ấm của tình yêu, cùng trở về hoan hỉ chúc hạnh phúc lứa đôi cho cô dâu thanh xuân Danh Mai cùng với chú rể Mạnh Cường trong buổi sáng ngày hôm nay. Để tỏ lòng cảm ơn cũng như ra mắt quan viên bốn họ, xin mời cô dâu chú rể có một cánh nghi bình ra mắt. Cánh nghi bình xin phép được bắt đầu. Một tràng một tay thật lớn lên quý vị ơi. Kính thưa toàn thể các vị khách quý kính mến, tình yêu là một món quà vô giá mà tạo hóa đã ban tặng cho con người chúng ta. Và trong mỗi con người chúng ta sinh ra và lớn lên, ai cũng có một trái tim để yêu thương. Và trong mỗi con người chúng ta, ai cũng mong muốn tìm một lửa hạnh phúc của cuộc đời mình. Và ngày hôm nay, cô dâu thanh xuân lựa chọn được chú rể Mạnh Cường chính là một lửa trái tim yêu thương, một lửa hạnh phúc của cuộc đời mình. Đám cưới ngày hôm nay long trọng diễn ra cũng để minh chứng cho lời thề cao nhất của tình yêu. Và thưa quý vị, cưới hỏi cũng một nét văn hóa tuyệt vời của người dân Việt Nam được lưu giữ từ ngàn xưa cho đến ngày hôm nay và mãi mãi về tầng sau nữa. Đây cũng là cơ hội để cho tất cả những người thân yêu của chúng ta được trở về quây quần bên nhau, dành tặng cho nhau những lời chúc tốt đẹp nhất. Và thưa quý vị, ngày hôm nay nhằm ngày mùng 10 tháng 10 năm 2020, tức ngày 24 tháng 8 năm Canh Tý, là ngày vàng tháng ngọc năm Kim Cương, cũng là ngày lành tháng tốt, ngày tốt tháng đẹp, ngày bông tơ bà Nguyệt đã xe duyên cho cô dâu thanh xuân cùng với chú rể Mạnh Cường lên duyên chồng vợ. Và ngày cũng là chính thức hai gia đình, hai chính quyền địa phương cùng long trọng tổ chức buổi lễ vu quy, buổi lễ thành hôn để chúc hạnh phúc cho cô dâu thanh xuân cùng với chú rể Mạnh Cường kể từ ngày hôm nay chính thức lên duyên chồng vợ. Và thưa quý vị, không để quý vị chờ lâu nữa, thêm mặt trong pháo hôm nay, tôi chính thức được trịnh trọng tuyên bố buổi lễ vu quy của cô dâu thanh xuân sánh duyên cùng với chú rể Mạnh Cường được long trọng tổ chức tại từ gia số 1 của gia đình ông Tân Bà Hải trên mảnh đất thành phố Chí Linh yêu dấu. Chính thức xin phép được bắt đầu.
thưa quý vị, lúc nào hoa hét gửi gọi bình minh tới, cũng là ngày cưới của đôi ta, để cho cánh chim bay khắp dải ngân hà, cho anh chị cùng trở về xây tổ ấm. Thưa quý vị, ngày hôm nay là một tiết trời của mùa thu rất là tuyệt vời, một không khí vô cùng ấm áp dễ thương. Và quý vị với tình cảm lòng đàn thân thương cùng trở về, chúc một phút lứa để cho cô dâu Thanh Xuân cùng với chú rể Mạnh Cường. Hơn hết những làm chương trình chúng tôi trân trọng kính mời quý vị sẽ cùng tự nhiên uống nước xây trầu và cùng hướng mắt về phía sân khấu, cùng nổ một tràng pháo thắt to lớn cùng chào đón hai vị trưởng đoàn. Xin được trân trọng kính mời hai bác trưởng đoàn đại diện trai phía gia đình con đoàn nhà trai cùng với con đoàn nhà gái sẽ bước lên sân khấu để có ý kiến và ngọc phát biểu xin dâu nhận dâu. Trân trọng được kính mời. Và xin mời bác trở về sân khấu đó. Và xin mời ạ. Và xin trân trọng kính mời hai ông gia của hai gia đình ạ. Xin mời các bác trở về sân khấu. Và xin mời mẹ của cô dâu sẽ lên sân khấu ạ. Kính thưa toàn thể các vị khách kính thương mến, đúng là trong khúc sông đổ dồn về một bến, mà Cường chẳng yêu Xuân Cường đến chi đây. Đấy bên này không xây mà buộc, Xuân với Cường chia chúc mà xây. Gặp nhân này mời người xây nước xây chầu, ta bắt đầu câu chuyện nhân duyên. Thưa quý vị, để bắt đầu cho câu chuyện tình yêu, câu chuyện nhân duyên, câu chuyện thông gia giữa hai phía gia đình, ban tổ chức chúng tôi trân trọng kính mời quý vị sẽ cùng hướng mắt về phía sân khấu để cùng chứng kiến phút giây tuyệt vời này, để cùng biết mặt biết lòng, đúng không ạ? Hai bên gia đình thông gia sẽ ra mắt quan viên 4 họ 8 nhà. Và thưa quý vị, đúng là Thiệp Hồng thì tung cánh bay xa, mừng sao mừng dậy hai nhà từ đây, thỏa lòng mong ước mong ngày hôm nay hai họ tràn đầy niềm vui. Mà đúng là nốt nhạc hân hoan mừng dậy thảo, nhà trai phấn khởi đón dâu hiền. Trân trọng kính mời quý vị sẽ cùng hướng mắt về phía sân khấu để cùng chứng kiến cái bắt tay đầu tiên ạ. Và xin mời hai bác trưởng đoàn sẽ cùng bắt tay, và hai bác thông gia sẽ bắt tay nhau ạ. Vâng, hai bác thông gia đó, hai bác trai ạ, hai bác gái ôm nhau một cái được không ạ? Đồ một tràng bắt tay lớn cho quý vị ơi. Xin cảm ơn. Dạ vâng, và ngay sau đây trân trọng kính mời quý vị sẽ cùng lắng nghe ý kiến và ngọc phát biểu xin dâu của bác trưởng đoàn đại diện cho phía con đoàn nhà trai thân yêu. Đúng là dâu già như giường với bờ bên bông nhận rể bên chờ cho dâu. Trân trọng kính mời bác trưởng đoàn đại diện họ nhà trai đó. Kính thưa của ông, của bà, anh em nội ngoại của hai gia đình cùng bạn bè thân thiết của hai cháu, trước tiên tôi xin đại diện cho họ nhà trai kính chúc sức khỏe các cụ ông, cụ bà, anh chị em của hai gia đình của hai cháu. Trước tiên tôi xin đại diện cho họ nhà trai kính chúc sức khỏe các cụ ông, cụ bà, anh chị em của hai gia đình, bạn bè thân thiết của hai cháu có mặt đông đủ tại đây để chúc mừng Nguyễn Mạnh Cường và Nguyễn Thị Xuân. Tôi xin được tự giới thiệu, tôi là Nguyễn Văn Do, là bố của cháu Nguyễn Mạnh Cường. Được sự chấp thuận của hai gia đình hai bên, hôm nay gia đình chúng tôi xin phép thay mặt bên họ nhà trai xin có cơi trầu kính dâng ra tiên bên đàn nhà gái, và xin phép được đón cháu Nguyễn Thị Xuân về làm dâu trong nhà tôi và về làm cháu làm con trong gia đình chúng tôi. Đồng thời gia đình chúng tôi xin phép gia đình ông Nguyễn Văn Tân và chị bà Nguyễn Thị Hoài cho cháu Nguyễn Mạnh Cường được làm con làm cháu trong gia đình. Ông bà xin kính mong ông bà nhận cơi trầu xin dâu họ nhà trai chúng tôi. Một tràng phát thật lớn đấy ạ. Vâng, thưa quý vị, vừa rồi quý vị đang ý kiến bè của các cháu. Hôm nay gia đình ông bà Do có cái lễ là xin hỏi trước đến trước bàn thờ gia tiên, và cũng xin đón cháu Thanh Xuân về làm dâu làm con của gia đình ông bà Do trên thành phố Hà Nội. Thay mặt cho gia đình chúng tôi xin chân thành cảm ơn các ông, các bà, các anh, các chị đã có mặt đông đủ tại ngày hôn trường hôm nay để đưa cháu về bên họ nhà trai để tổ chức cái buổi lễ thành hôn cho hai cháu. Và xin cuối cùng xin dừng lời, xin chúc các cụ, các ông, các bà
anh chị em bạn bè của hai cháu lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Xin chân thành cảm ơn. Phần quà tiếp theo ban tổ chức trân trọng kính mời phần quà đến từ bác Múc, chính là bác của cô dâu. Sẽ lên sân khấu có quà trao tặng thay cho những lời chúc một phút, trân trọng kính mời bác. Xin trân trọng kính mời lên sân khấu phần quà đến từ bác Múc nữa. Và xin mời quý vị sẽ nổ một tràng pháo tay thật lớn để cùng thay cho lời cảm ơn đến bác Múc. Cho quà trong chủ bản sau. Vâng, kính thưa quý vị, đúng là công cha thì như núi Thái Sơn, mà nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho trò chi hiếu mới là đạo con. Mà nước biển đông khóc đồng đầy tình mẹ, tôi chèo lầu lồng khúc phủ kín công cha. Vì con cha mẹ cháu già, ân sâu nghĩa làng như là biển đông. Hôm nay lên vợ thành chồng thì không thể thiếu được công ơn của mẹ thầy. Quý vị đang chứng kiến phút giây vô cùng tuyệt vời với tình cảm của những người làm ba làm mẹ. Vâng, xin mời cô trở lại ạ, xin mời bác trở lại chụp ảnh kỷ niệm ạ. Vâng, xin mời nhiếp ảnh gia sẽ cùng tác nghiệp đi ạ. Và dành một tràng pháo tay thật lớn dành tặng cho bố mẹ cô dâu được không ạ? Xin cảm ơn rất nhiều. Phần quà tiếp theo ban tổ chức trân trọng kính mời phần quà đến từ bác Múc, chính là bác của cô dâu. Đây là bác chào quà đấy ạ. Quý vị dành tặng cho bác ấy một tràng pháo tay thật lớn đấy ạ. Xin cảm ơn. Vâng, phần quà tiếp theo ban tổ chức xin trân trọng kính mời lên sân khấu phần quà đến từ chị gái Oanh của cô dâu Thanh Xuân ạ. Chị gái Oanh ạ, xin mời chị Oanh. Rất nhiều phần quà trao tặng thay cho những lời chúc một phút. Phần quà lớn nhất cô dâu chú rể mong muốn chính là những tràng vỗ tay chúc phúc thật lớn đây quý vị ơi. Xin cảm ơn. Xin mời đại gia đình cô dâu trở về ghi lại một kiểu ảnh đại gia đình ạ. Vâng, trân trọng kính mời đại gia đình cô dâu ạ, cùng có ba mẹ tân sinh, toàn thể anh chị em ruột chúng ta. Xin mời bác chào quà đi ạ. Vâng, xin mời nhiếp ảnh gia sẽ cùng tác nghiệp ạ. Vâng, xin trân trọng kính mời sự trở lại của đại gia đình cô dâu ạ, gồm có ông Tân, bác Tân, bác Hải, toàn thể anh chị em ruột trong gia đình chúng ta.